Để biết thông tin tài khoản, bấm phím 1. Để nạp tiền, bấm phím 2. Để được trợ giúp, bấm phím 3. Để biết số điện thoại của quý khách, bấm phím 4. Để quản lý tài khoản, vui lòng nhập mã số để nạp tiền vào tài khoản. Để biết thông tin tài khoản, bấm phím 1. Để nạp tiền, bấm phím 2. Để biết thông tin tài khoản, bấm phím 1. Để nạp tiền, bấm phím 2. Để được trợ giúp, bấm phím 3. Để biết số điện thoại của quý khách, bấm phím 4. Để quản lý tài khoản, bấm phím 5. Hello, chào anh em. Chào anh em. Đây là một cái đoạn video mình quay từ camera sau của cái chiếc Nokia 6300 phiên bản 4G vừa ra mắt. Và đây là một cái video mình test thử xem cái khả năng quay video của cái chiếc máy này như thế nào nhé. Hello. Hi, anything particular I can help you with? How are you? I'm doing great now that I'm chatting with you. How about yourself? What's your name? I go by the Google Assistant. It's a nickname, sort of. Would you like me to give you a special nickname?
di chúc không là hợp pháp, hai là không có di chúc. Những người được chỉ định làm thừa kế theo di chúc